camera to assess the validity of his assertion of attorney-client privilege. I've now been able to do that, and I also allowed Mr. Wade the opportunity to weigh in and respond as well. And after considering the testimony, not only in camera, but also what came out at the hearing, I found that neither Mr. Wade nor Mr. Bradley Kính chào quý khán giả, quý vị đang nghe ông Scott McAfee chuẩn bị cái buổi điều trần ngày hôm nay. Ông đang nói về những cái lý do tại sao mà ông phải kêu ông Bradley trở lại ngày hôm nay, thưa quý vị. Đây là một cái buổi điều trần rất là quan trọng và có thể là một cái việc không tốt. Không những như vậy, thứ Sáu này cũng có thêm một buổi điều trần nữa, quý vị. Thì ông đang nói ra những cái lý do tại sao chào mục sư ký tế nha. Quý vị nghe được tôi thì cho tôi biết ha. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, bởi vì tôi biết quý vị có thể ngồi xem một mình, nhưng mà xem với tôi thì nó vui hơn, đúng không quý vị? Và tôi xin share cái screen ngày hôm nay. Cái buổi điều trần nó đang chuẩn bị diễn ra nha quý vị. Tôi lên sớm là như vậy. Mr. Bradley, through his attorney, had informed me that he would be here today in person. I don't see him in the gallery. Do we know if he's out in the hallway? Okay. All right, if we could call. Trong khi chờ đợi thì tôi đi lấy miếng nước rồi trở lại nha quý vị. That's fine. All right, Mr. Bradley, Deputy Scott will swear you in again. Terrence Bradley, T-E-R-R-E-N-C-E, Bradley, B-R-A-D-L-A-Y. Thank you, Judge. Good afternoon, Mr. Bradley. Good afternoon. Good to see you. Sorry, under these circumstances. I'm going to just go straight to where we left off before. Fany Willis and Nathan Wade were in a romantic relationship, correct? Correct. And it began at the time that they were both municipal court judges, correct? Objection, Your Honor. Overruled. Okay, overruled. I do not have knowledge of it starting or when it started. Terrence, you told me that it started when they were both municipal court judges, though, correct? That is incorrect. You never confirmed in writing that it was, instead of magistrate court, it was in municipal court when they started dating? If you're speaking of the text message, you can go to that text message and you can read that text message, and I will explain the text message to you. But you and I did not have a conversation when it started. You asked Bradley lên liền đấy nha quý vị. Question of magistrate court versus, I mean, you said it was magistrate court municipal you said magistrate court conference. I'm sorry. And then you asked another question. I said no, municipal court, nothing else. I'm referring to a different conversation. I asked you, do you think it started before she hired him? And I'm going to object, covered in the previous hearing, where Mr. Bradley said he had no personal knowledge of the exact text that this merchant was speaking of and actually used in an attempt to refresh his recollection. He explained exactly what he's explaining before the court. So this is repetitive and unnecessary. I would object to past answer to relevance. All right, perhaps we'll get there, but I think first Ms. Merchant has the right to draw his attention to the exact, potentially inconsistent statement. Thank you, Judge. May I approach him? It's overruled. Bây giờ thì
để tôi tập trung vô để có thể nghe được. And for purposes of the record, I believe, Ms. Merchant, you tendered, was it the entire text chain as an exhibit? I only tendered a few of the texts, but I did give the state their courtesy copies last time, of the exhibit. Was this one tendered? This one was not tendered, All right. and I'm happy to tender it. Well, we'll just take it as it comes, whatever you We're need. at, I think we're at 39. I will wait to mark it, but I think we're at 39. May I approach? Đây là bà luật sư của bên ông Roman đang cố gắng đưa ra những cái text gì mà tôi mới trở lại cho nên chưa hiểu nha quý vị. All right. So Terrence, do you remember telling me that it started when she left the DA's office and was a judge in South Fulton? I see the message there, but I don't recall. I do see that message, but I do not recall. You don't recall texting this? Bà đưa cho ông những cái tin nhắn thì ông đọc nhưng mà ông không có nhớ. That we've had. I see that message, but I do not recall that, no ma'am. Tôi không nhớ, tôi không nhớ. You thought it started before she hired him, and you responded absolutely. Your Honor, I'm gonna object as to the source. Bà này là nói rằng ông khi mà người ta hỏi là hai người này đã có quen nhau trước đó thì ông trả lời đúng, tuyệt đối là đúng. Thì ông luật sư của ông Bradley bây giờ chặn không cho trả lời, không cho bà này đưa ra cái vấn đề đó. All right, I think that's, go ahead, Ms. Merchant. I didn't ask him about the source of the information, and under Rule 621, I can impeach him with any inconsistent facts. This is an inconsistent fact. I can impeach him with any contrary facts. Sure. Why would it be a relevant impeachment if he actually has no personal knowledge of this? Ông thẩm phán Scott McCarthy cũng nói là đồng ý là cái đó nó không có thật sự là một cái bằng chứng. Well, that doesn't address the issue. Rồi lại đi sai vấn đề nữa quý vị. Okay, sure. You remember telling me that it began? Well, no, and then you go into the substance Đó, ông lại cái which we haven't determined whether he actually knows or how he knows. You told me. Ông nói với In fact, tôi. you corrected me when I said magistrate court. You corrected me and said it was municipal court. Do you remember that? Same objection, Your Honor. This is Lại một vấn đề không có liên hệ gì đó mà là từ một cái tòa án của thành phố đến một cái tòa án gọi là magistrate court. Ông McCarthy phản đối liền quý vị, không cần thiết phải đợi đến bà. Sorry, how he knows it? I'm just asking if he told me that. Right. So I wasn't asking how he knew that. I wasn't asking the source of that knowledge. Bà nói là ông này đã nói với bà những câu gì đó. But that's the point. It's how he knows it. Right. The source of his knowledge, they would contend, is hearsay because it's gossip and innuendo, which is what was indicated the last year. Well, it may not be hearsay, it may not be gossip. We haven't really gotten there yet. We don't know how he knows what apparently he's telling her, and I think we need to figure that out before we can go any further. Yes, and if the source of the information is a witness who testified, then it's not hearsay. So when did the relationship start? I cannot answer that. When was your first knowledge of the relationship? Bà hỏi ông này, ông biết chừng nào, hồi nào cái sự liên hệ tình cảm xảy ra hồi nào, ông nói ông không thể trả lời. I didn't ask when, I asked his first knowledge. He testified he has Đó, ông knowledge Scott that they have a McCarthy lại relationship. chặn bà này nữa. Got knowledge of that. Ông biết cái vấn đề này. Bà hỏi, ông nói ông không trả lời được thì bà lại hỏi tiếp là ông biết cái vấn đề này hồi nào. That was the question. Gài đó, ông Scott McCarthy nói liền không cho nói liền quý vị. I've said over again that I didn't have any personal information where I could personally say when it started. I've said that. Ôi, wow, ông nói một câu rất hay. Tôi không có một cái hiểu biết gì. Tôi nói từ đầu tới cuối là tôi không biết chừng khi nào mà họ bắt đầu cái tình yêu của họ, tình cảm của họ, tôi hoàn toàn không biết. I didn't ask the source of the knowledge, didn't ask you to comment on the validity of the knowledge. I asked when you first had knowledge. We'll get to the how, Mr. Abadi. So Đó, lại cứ nói là khi nào, ông đã nói ông không biết, nhưng mà lại cứ hỏi khi nào ông biết cái điều đó. Đó, ông đã nói ông không có biết gì hết, quý vị.
Well, I mean, most of us learn things from here. Wow, cái này rất là lạ nha quý vị. Right, and that's what we got to get to. So, I apologize. When did you first get knowledge? I'm Đó. not qualifying what type of knowledge. I'm just asking when you first knew about the relationship. Khi nào ông đó ông không biết gì hết mà bạn lại hỏi nữa. Khi nào ông biết gì cái relationship này? I mean, so I can't give you a date if you're asking for a date. Nếu bà hỏi tôi cái If ngày, you're asking me how did I get the knowledge, it would have come directly from a client. Right. So help me understand. I think you say you can't answer that question. You don't know the date, so that's the answer to the question. But I said that 5 minutes ago. We have to make it clear. Yes, sir. Next question, Ms. Merchant. But you don't know the specific date. No. Do you know if it can oh be narrowed wow, down? tôi không ngờ nha Was quý it- vị. Did you gain knowledge in 2019? Of Tiếng this của tôi relationship? nhỏ hả quý vị? Chờ tôi chút xíu nha, chờ tôi chút xíu nha. The question is, he said he does not know Sure. when he gained All knowledge. right. He doesn't know the specific That's date. fine, Ms. Merchant. I think Chờ we tôi can chút overrule xíu, on that. tôi I chỉnh think cái we can microphone try to tôi see ạ. if he can narrow it down based on goalposts. Thank you. 19, I would Quý vị nghe lớn rồi phải không? I mean, Bây giờ I quý vị don't nghe have lớn rồi phải không? anything that there wasn't a specific date. There wasn't a football game. There wasn't something that I can attribute to him telling me whatever. And so you're asking for a date, you're asking for a year, it's still... Ông nói rằng bà hỏi tôi ngày nào giờ nào tôi không biết, bà la lặp tới lặp lui như vậy. Anh chị em nghe rõ chưa thì cho tôi biết nha. So you received the contract from Ms. Willis January 2021, correct? Can I see the... Yes, I- yes. I think Vâng, so. cảm ơn rất nhiều. I think if it was from the exhibits, I think it was 21, yes. And I don't want to belabor the... Rồi bây giờ bà hỏi đến cái ngày mà ông nhận được cái hợp đồng làm việc. Yes, Said January 2022. That's okay. 21. I I'm didn't, sorry, 21. You're right. Thank and you. it was, I think, renewed in 22. It was, yes. So the contract date was that we have in the record is January 25th, 2022. Rồi bây giờ nhận được cái contract là đi ra cái vấn đề khác nữa nha quý vị. Bây giờ ông không trả lời cái đề tài chính là gì? Là ông biết được hai người này tình cảm của họ xảy ra lúc nào. Thì ông nói ông không thể trả lời được. Rồi bà hỏi tiếp ông biết gì khi nào thì ông biết được cái vấn đề tình cảm này. Ông nói ông đã không biết rồi. Ông McAfee trần lại, nói rằng bà không hỏi như vậy. Ông đó nói ông không biết rồi mà bà cứ hỏi. Rồi đó thì bây giờ bà đưa qua vấn đề khác là ông nhận được cái hợp đồng mà bà Willis đã cho ông. Tại vì lúc đó ông Willis, xin lỗi, ông Nathan Nguoi với lại ông Bradley này là partner, cho nên ông công việc tòa án quá nhiều, cho nên bà cho ông này, cái công ty của ông này một số việc làm. Đó là như vậy đó quý vị. So Ms. Willis is not the one that brought that contract to you directly. It was Mr. Wade. That is correct. At that point in time, they were already engaged in a relationship, though, I'm correct? gonna object, Your I Honor. can't say that. Đó, lại trở lại gài cái đó xong rồi trở lại, đúng không? Có phải lúc đó là ông biết được cái mối tình cảm hay không? The exact date. I think the question now is to reference it or tie it to maybe some other event that he might remember. I agree with Your Honor. She asked that specific question. He said he does not remember any specific. Ông đã nói rồi đó, bây giờ ông Scott McAfee cũng đồng ý rằng đó, ông đã trả lời rồi. Và bây giờ luật sư của ông Bradley cũng nói ông đã nói chuyện rồi. Answered that last question. Bà này cái giả bộ với ông trở lại. And Judge, I didn't hear the answer if they were in a relationship January 25th, Mr. 2021. Bradley, do you recall the question? I recall the question, and I can't tell you accurately whether or not they were. Đó, cũng trở lại, ông đã nói ông không biết ngày nào, lúc nào họ có tình cảm xảy ra. And that is accurate. Do you remember knowing Ms. Willis prior to her taking office as the DA? I had very little. Ông bà có biết gì ông có biết gì bà Willis trước khi mà ông nhận hợp đồng không? Tôi biết rất ít về bà ta. Yes. You knew her through the business. So you had met her prior to your contract. I'm gonna object to relevance at this point. Nữa lại cũng hỏi là ông có gặp bà trước khi. Much of anything right now, and so I'm trying to create a timeline to hopefully piece this together. All right, well, I'm not seeing really
the likelihood that that's going to have any success, I'll let you ask a few more questions. Ông Scott McCarthy nói bà cố gắng mấy cũng không có thành công đâu. Bây giờ bà hỏi thêm vài câu nữa đi. Quý vị biết sở dĩ ông Bradley phải ra lại là lần trước cái phiên tòa ông ta bị bệnh đó quý vị, cho nên nó rất ngắn. 2021 until January 2022. Did you come in and out of the DA's office? Yes. Okay. And so were you able to witness Mr. Wade and Ms. Willis interact during that time? I'm gonna object. Nữa lại bây giờ đó ông được cái contract thì ông có tới văn phòng không? Được contract thì đương nhiên tới văn phòng. Bây giờ bà hỏi thêm á là vậy ông có thấy hai người đó có liên hệ tình cảm gì không? Thì ông luật sư của ông Bradley phản đối quý vị. I think the only avenue that was closed at the last hearing was his personal knowledge, potentially through, well actually no, if he testified it was that he had no personal knowledge. It's knowledge that Rồi, he to him ông that was cut off. ông McCarthy, That's really xin lỗi, ông McCarthy nói đó, ông đã trả lời rồi, ông không có biết gì về cá nhân hết. By somebody else. Những cái hiểu biết cá nhân của ông ta không biết. Về vấn đề tình cảm nha quý vị, của hai người Nathan Wade và Willis. Rồi giờ hết câu hỏi rồi bị vui quá, tôi tưởng là hôm nay tôi bị buồn quý vị. An object as to relevance, as to his personal knowledge, which is what 602 requires. Yeah, we're back to the same point. Đó, lại hỏi vớ vẩn nữa, ông này bà lại đi trở lại như vậy nữa. And so, unless you can establish why he should be testifying on this at all, then there's no relevance. And I don't know how he knows that. That would be the next. That would be the next question. But Ask him how he knows it. I first have to establish that he said that. Ông Scott McCarthy này rất là logic quý vị. Tôi rất là khoái ông này nha. Cái kết quả ra sao đi nữa thì ông rất là logic. And was a judge in South Fulton. Where did you gain that knowledge from? Lại hỏi về ông biết gì về, ông biết cái gì về hai người này? I'll overrule that. Mr. Bradley, answer the question if you can. Repeat the question. When you told me that their relationship started when she left the DA's office and was a judge in South Fulton, where did you obtain that knowledge from? Ông hỏi đó là ông có một cái sự hiểu biết về vấn đề hai người này. Ông nói với tôi như vậy đó. I didn't have a no one told me I was speculating. No one told you that? No one told me that. You were speculating based on things that had been told to you or things you had observed? I'm going to object as to Không, the nature of this line of questioning. không, bà hỏi là có ai mà đưa ra cái sự mà nghi ngờ về hai người nào. Nó đâu có người nào mà coi như là speculate, tức là có nghĩa là đoán đó quý vị. Nhưng mà không có người nào hết. When you told me that, was that based on things that had been told to you and things that you did? I never witnessed anything. Ông có chứng nhận, không có chứng kiến được hai người này cái gì đó không? Nó tôi chưa bao giờ thấy cái gì hết. Chưa bao giờ nha quý vị. If that's what you're asking. You can't tell me anything specific as to why you speculated about that? No, this was. Ủa, ông có đoán gì về khi nào ông có đoán gì về cái tình cảm của hai người này? Khi nào ông đoán về tình cảm của hai người này? I don't know if speculation is lying, but Well, let me just show me where in this text it says you're speculating. you didn't ask me if I was speculating or guessing. I didn't ask you, but tell me if it says anywhere here. No, if this is the same one that you just showed me, it does not. And you're welcome. Đã, không lại mở lại, đem lại những cái chuyện cũ hồi nãy nữa quý vị. No. I'm going to object. The line of questioning Your Honor directed counsel to explore is where he got the knowledge. He's explored that. He said it's speculation, and
Bây giờ đó bà thay vì nha quý vị, bà nói là ông á, trước đây ông nói với tôi ông có cái kiến thức, bây giờ bà lại không dùng cái chữ đó, mà bây giờ ông đoán. Tại vì bây giờ nó còn tệ hơn, trước đó là có kiến thức, bây giờ là ông đoán. Chừng nào ông đoán rằng hai người này có tình cảm. Your Honor, I object and take offense to that comment. I'm objecting based on the law, and I'm making a record for the court. So I take. Đó, ông đã nói rồi, bây giờ thay vì nói là bây giờ ông nói với tôi ông có sự hiểu biết, bây giờ không, ông có cái sự nghi ngờ. Thank you. All right. Thank you. What did Nathan tell you about the relationship? Objection, hearsay. Nathan has testified. Hearsay. It's still hearsay. It's an out-of-court statement being brought into the truth of the matter asserted. So hearsay. Lại hỏi bây giờ chừng nào Nathan có liên hệ với bà Huy? Which would be an exception to the hearsay rule and admissible as substantive evidence, and the privilege issues are overruled. Thank you, Judge. Well, I think you just overruled the privilege objection. But we don't know when he's talking about, so we've already established that December 2018 would be February. Sure, and that's something I covered in the in-camera hearing, and based on what he told me in that in-camera hearing, I don't believe any statements to this effect were covered by privilege. Nhưng mà tôi nghe qua sơ sơ là tôi thấy vui rồi đấy nha, nhưng mà không biết chút nữa nó xảy ra những cái gì. Mr. Bradley is looking at Mr. Wade and his lawyer to wait for them to object, and they're clearly interacting somehow in the court. So I just want the record to reflect that because it wouldn't otherwise. It's there now. A question was put to you, Mr. Bradley. Yeah, bà nói là hai người luật sư của ông Bradley với luật sư của ông Nguoi có thông đồng với nhau. Ông quan tòa ông nói đi tiếp đi, nói tiếp đi. Looked at Mr. Wade or his attorneys. That sounds about true. All right. Mr. Bradley, question was put to you. Repeat the question, please. Yes. So I showed you, or I asked you, I'm sorry, the last question I asked you was, what did Nathan Wade tell you about the relationship? Same objection, Your Honor. Lại nói là hỏi là khi nào ông Nathan Wade nói với ông về cái tình cảm của hai người. I recall him stating Cái này quan trọng. that at some point they were dating. I can't tell you what date that was. Quá hay. Tôi có nhớ ông ta có nói tôi. Our officers were the only two in the back. There was no one else present. That is one time. Ông có nói tôi một lần là hai người có tình cảm mà tôi không nhớ ngày nào hết. No, I think that's clarify for their own. Và tôi không nhớ lúc nào, không nhớ lúc nào, và tôi không nhớ là thời gian nó là lúc nào. That they were in a relationship, no. Nhà dating nha quý vị, khác với relationship nha. Ông Bradley ông chỉ nói là dating thôi chứ không phải là relationship. Ông không có dùng chữ relationship. Relationship là có nghĩa là ăn nằm với nhau. Dating là hẹn hò. I did not recall. And how did it come up? Say again? How did it come up? I do not recall how it came up. It was in the back. I know where it occurred. In our offices in the back. I can't tell you what we were discussing prior to that. Ông chỉ nhớ là lúc đó hai người đang đứng ở phía sau của văn phòng, thì ông Nathan Wade ông nói như vậy mà ông không nhớ thời gian. Rất hay quý vị. I think I did, yes. Yes, I know I received I don't know if the date is January 6th, but yes, I received that. Okay. Yes. So you remember receiving that? Yes. The date, okay. And you reviewed it, and then you and I spoke about it. You recall that? Ông có nhớ là ông có nói tôi về cái vấn đề này không? Did we speak over the phone or are you saying through a text? That's what I'm asking you. I can't remember Ông không nhớ whether it was là ông không nhớ là text the phone or hay là tôi text hay tôi phone gì Did you bà. recall us speaking, one way or another? one way or another, yes. And có. where I was trying to confirm the facts in that filing. I think I remember there was a line of about
accuracy of how much money that my office, the law office, Chancellor Bradley. Ông nhớ là bà tác giọng về số tiền mà cái văn phòng của ông nhận được. To be in the motion or not. There wasn't a discrepancy. I had kept that out. Ủa nghe lớn lại rồi mà anh Peter Nguyễn chắc anh mới vào hả? I recall you. Anh chị em cho tôi biết là vì có người than phiền là âm thanh nhỏ đó. That may be accurate, yes. Because you thought it might be suspicious if you were left out of the motion. No, I think we discussed that it should reflect the accuracy, because the accuracy was that I received, I had a contract and received 74 grand. Bây giờ nói qua chuyện tiền bạc. Bà tính gài ông này từ từ nhưng mà tự nhiên đổi qua về vấn đề cái contract của ông này. Mr. Campbell had received a certain amount, and then you also had put in there that Mr. Wade had received a certain amount, but there was not anything in there originally, and I said that it needed to be accurate. I needed. Bây giờ là nói cái chuyện không liên hệ với đề tài như vậy, nói chuyện cái contract ông này. Because you did not want anyone knowing that you had talked to me. Đó, bây giờ lại gài vô là bởi vì ông không có muốn gì đó, là bởi vì ông không muốn người nào biết. As far as the accuracy of our message or your filing. Okay, so that was your interest was in accuracy in the file. I didn't reach out to you and say, send me a copy of your motion. Right. I didn't reach out to you to say that I'm going to be in your motion. Right. I asked you to review it for accuracy. For accuracy, and I just stated that it was inaccurate. And the inaccuracy that you pointed out was the thing about your salary, or how much you had made. Lại nói về cái contract. That was the inaccuracy that I saw. Không quan trọng nha quý vị, những cái điểm này là bà này muốn kéo dài, muốn gài game. The firm, the money was. Cảm ơn quý vị đã trả lời nha. When I responded to that, it was for that specific reason. Okay. And I agreed I would put that back in, that section back in, and Correct. I did put it back in, and I sent it to you again. I don't recall getting a second email from you now. But you were happy that I bà nói bà trả lời cái email, ông không nhớ luôn. Get to more material aspects. Yes, Judge, I'm moving along, I promise. Đó. Ông Scott McAfee hối bà tiếp. Ask me to put that back in. Well, well, he didn't answer that last question, so we'll. You did, can you confirm you did ask me to put that back in, or to be accurate? Yes, that's correct. I said that, yes. Okay. And then I asked you if everything was accurate, and you said, looks good. Correct? I recall you asking that, but the looks good was applying to the accuracy of the 74,000. That's it. Ông nói look good, bà nói look good. Look good ở đây có nghĩa rằng là cái contract mà số tiền 74.000 tôi nhận được là đúng. Bà đang gài thử cái gì đây quý vị? And that motion alleged that their relationship began when Ms. Willis was in municipal court. If I can reread the motion, but I don't recall. But if that's what it says, but I did my saying that it looks good was when you put back in the 74,000 into your motion. Bà cố gắng, ông này ông trả lời, bà trả lời gì đó thì ông nói look good, thì bà cố gắng gài vô, chắc là ông xác nhận là hai người này đã có tình cảm trước khi xảy ra.
Thì ổng nói tôi chỉ xác nhận lúc cướp là cái chỗ 74.000 When I told là you tiền cái contract của tôi. I had this motion that I was preparing, you asked me to send a rough draft. No, that's incorrect. I approached Judge. You may. Which page are you showing? They're not page numbered, it's, January 6th. Yeah, of course. Bà luật sư này không có hay chút nào nha quý vị, rất là dở. So, we had been talking, and you asked me to send you a rough draft, and I told you, okay, but I didn't want it to be leaked before I filed it. That is correct. That is correct. So you're the one that asked me to send a rough draft. Yes, that's correct. Yeah, yes, that's correct. And that was at 10:08 on Saturday, January 6th. And then you got an email from me with that rough draft at 10:25 that same day, correct? Yes. You need to look at it. If it says 10:25, then I know you sent me an email. Vẫn đang cố gắng gài vô là tôi có liên lạc với ông, có liên lạc qua liên lạc lại đó. Đây là cái điều mà bà ta muốn gài vô đó quý vị. Rồi sẽ trở lại cái vấn đề là ông Jonathan với bà Nguoi có tình cảm lúc nào, tức là đi vòng vòng. Overruled for now. And then I responded when we were talking about that footnote that we were talking about. I said I took it out, but I can add it back. And you said yes, add it back. Do you remember that? I answered that yes. And then I said anything else, anything that isn't accurate, and you responded looks good. Vẫn là cái contract đó ổng vẫn đồng ý. Let me see the. And there, I don't know where the exhibits are. They were admitted. That was refresh your memory? It says looks good, but as I stated before, I was responding to you putting me back into the motion for receiving $74,000 in a country. Đó lại cố gắng gài ông nói cái lúc good của tôi cũng vẫn là $74.000 mà tôi đã nhận được trong cái contract. I'm going to object. This is not his motion. He wasn't the applicant of the motion or verified the contract. Overruled, Mr. Body. I've said twice. Overruled, Mr. Body. I've said twice that the looks accurate was, or I've said more than twice, was for the 74,000. Đó, bà nói bây giờ ông nói look good 2 lần, nhưng ông nói look good là 74.000. Ông nói look good 2 lần. And spending time together at your office. No, I've mentioned. I do recall. Hai người đó có ở trong văn phòng con không? Ông nói không. On the 16th that she had come to our office. And that was before she was elected as district attorney, correct? I recall that was when she was district attorney. Oh wow. Because I said that there was a meeting held. Tức là bà cố gắng gài là lúc này bà Willis đến văn phòng ông vào cái thời gian xa xưa, nhưng mà ông nói rằng là không, là sau khi bà làm Fulton County, luật sư biện lý của Fulton County. Mr. Wade was not in that meeting. He was in the back. I wasn't even in that meeting. Why did she hold it at your office? I have no idea. You also remember telling me about them. Có cái buổi họp với ông với bà Willis nhưng mà không có ông Wade. Took her job. I don't recall. I don't recall. Do you have something to? Well, what I'm asking is, so let's back up a sec. So Ms. Willis rented a law office from
Evans. Hết lo rồi, Tina, tôi nghe tới đây tôi mừng quá trời. Stacey Evans, you have knowledge of that, correct? Sáng nay tôi rầu gần chết. If Well, Bây giờ tôi nghe ổng khai như vậy thì tôi biết là okay. rất là tốt. Tôi không biết chút nữa xảy ra chuyện gì nha quý vị. know even how to respond to that. Hearsay. I'm asking if he knew that she rented Yeah, he may have been there. He may have seen a business card or something at some point. I think he can answer that. I've never been to Miss Willis's office when she was in private practice. I've never. Tôi không có bao giờ đến văn phòng của bà khi mà bà làm việc với tính cách luật sư cá nhân. So, Do you remember though knowing that she rented an office yes, from the Evans? yes, You did know that. that is correct, yes. Okay. And do you remember? Ông có nhớ là bà có cho thuê một cái văn Mr. phòng? Wade and Miss Willis would rendezvous at that office. Và bà có nói là trong cái văn phòng đó hai người đó có coi như là xí xọn gì trong đó không? He said he has no personal knowledge. He did not say he has no personal knowledge, Judge. He hasn't even answered it. No, he said in general he had no personal knowledge, so it's not been established the source of how he would know this because he said he's never been to her office. All right. Ms. Merchant, if you, I know you're trying to impeach him by a prior inconsistent statement, but unless you Wow, ông ở đó tôi nói ông rất là logic quý vị. Ông nhận ra là bà này cố gắng coi như là trút phế ông Bradley bằng cách gài ông vô những cái này cái nọ. So now I've anticipated. Ông Scott McAfee giỏi đó quý vị. I didn't ask anything that was objectionable, but these objections are coaching the witness. I asked if he had knowledge. That's it. I didn't ask, did someone say this to you? I didn't ask, what did this person tell you? I asked if he knew. Well, no, you're asking if you had knowledge, and then you say of something specific. So, Trai bà ông Scott McAfee chính là người nói ra bà đang cố gắng hạ bệ ổng đó. Nhưng mà bà hỏi lòng vòng. Okay? okay, all right, overruled. You have knowledge of them meeting at that office. I have no personal knowledge if that's what you're asking. I didn't ask that yet. I asked if you have any knowledge. Objection, that would be hearsay. Overruled. Not if it came from We Mr. don't Wade, know where Judge. it came from, so he said, how do you know, Mr. Bradley? How do you know? Any knowledge that I would have received would have come from my client at the time. Okay, so you had knowledge of this place that Miss Willis Cũng worked. trở lại vấn đề ông What có did you biết know about hai them người meeting này at that office? chuyện tình cảm xảy ra trong cái văn phòng đó hay không? It's not hearsay, Overruled. Judge. How he knows it, and then you ask the next question. All right, he's already asked the next question. Can you repeat the question? Yes. How do you have knowledge? What knowledge did, well, you just told us. You told us Mr. Wade told you. So tell us what Mr. Wade told you about Miss Willis and Mr. Wade meeting at the Evans office. Bà này cố gắng nhưng mà không thành công đâu quý vị. Objection, Your Honor, privilege. This clearly covers the time after December 2018, covered by the privilege. Yeah, overruled. You recall the question, Mr. Bradley? I do not. You re-asked the question, Ms. Merchant. What did you learn from Mr. Wade? I will clarify that where you learned it from. About Mr. Wade and Miss Willis meeting at Evans' office together. I'm gonna object to asked and answered. He's testified that. He hasn't answered. We haven't heard an answer. He testified he had one conversation with Mr. Wade in the back of his law Judge. office. No, and his answer may change, so Tip him overruled. off as to how to answer the question. I can't recall what the conversation was. I do. Tôi không nhớ là chúng tôi đã nói gì. Bà hỏi là ông đã nói cái gì trong cái buổi họp đó. Knowing that that he would go down to the office or had been down to the office, but I can't tell you in what capacity or when or any of that. No. Mr. Wade told you that they had sex at the office, is that correct? Đó, tôi nói không tới đâu hết. Ông này, ông trả lời chậm chạp nhưng mà rất là chắc chắn. Ông không biết gì hết. Đại khái nó là như vậy quý vị. Tôi không biết những câu trả lời trước như thế nào, nhưng mà đại khái nó tôi không biết gì hết. Tôi không nhớ gì hết chứ không phải là không biết gì hết. Tôi không nhớ gì hết và tôi cũng không biết gì hết.
Do you recall that he had a garage door opener to either a house or a condo or something like that of Miss Willis? I've never seen a garage door opener. I've never been to Miss Willis's house. I've never been to, and I'm trying to. Đó, ông là ông không bạ gài, ông là ông có tới nhà đó, ông là ông không bao giờ tới hết, ông chưa có bao giờ bước chân vô nhà bà Willis hết. Yes, sir. Like as in you saw it. Do you have any knowledge at all from Mr. Wade or any source that he had a garage door opener to access one of Miss Willis's residence? Ông có biết rằng là ông Nguoi đó hay là người nào nói cho ông biết là ông có một cái đồ mà mở cửa bấm cái gara ra hay không để cho giao cho bà cho ông Nguoi để mà ông vô nhà của bà không? You have something that shows that I told you that? Yes, well. Ông nói ông không, cái bà nói tôi có cái gì đó, ông mới hỏi lại đâu bà nói bà có cái gì đó hả? I don't recall him having. I'm going to object under 106 for rule of completeness. I don't have that text message or any text messages that indicate that. Đó rồi á, ông vừa tính trả lời là thì ông luật sư nói We had that conversation. I actually think it was when he was on speakerphone and Mr. Merchant was there, but I'm not sure. But I mean, if I'm asked to qualify exactly where that's from, I would. Okay, so rule of completeness would be if you need to introduce other text to show the context. If you're saying you haven't seen a copy yet, then I think Ms. Merchant needs to do that before you can decide the next step. Tức là bây giờ đã có cái text message nào mà ổng nói với bà là ổng biết về cái ông Nathan Nguoi có một cái chìa khóa để vào trong cái căn nhà của bà. Bà không có những cái text đó. Đó, bây giờ bà nói bà cũng cần có thời gian để bà tìm. He has now said that he has no knowledge, so on to your next question. Okay. Did Mr. Wade tell you about the trips that he and Miss Willis took? Rồi bây giờ đổi qua chuyến đi quý vị. You have any knowledge of the trips that he and Miss Willis took? Objection, hearsay. Overruled. Bà giờ ông có biết gì về chuyến đi của du lịch của hai người này hay không? But you did not before this proceeding? I did not know until you text that you found that in the deposition of his divorce. I mean, not deposition, but something from his divorce. Okay. And when you responded, doesn't surprise me, they took many trips to Florida, Texas, California. Those are your words though, right? I'm going to object. That's the relevance. He said he did not know and he actually learned from Ms. Merchant the information. He said he learned about. Ông nói là tôi biết về những cái chuyến đi đó qua những cái tài liệu của bà. Rồi bây giờ bà gài thêm vô thì ông luật sư của ông Bradley phản đối. I think she's going to ask more than one question though. All right, Ms. Merchant. And if just so we can be clear. Ông cho bà một câu hỏi nữa thôi nha quý vị. That's all relevant. We're allowed to talk about the different versions that he's told. All right, I've overruled the objection, Ms. Merchant. Do you remember telling me that? Rồi bà lại nổi nóng rồi đó quý vị. Trips that I found in the divorce file because they took many trips to Florida, Texas, California. And then you told me nổi nóng they rồi. took a trip to California when she moved her daughter there because she failed out of FAMU. You remember that? I don't recall that, but ông nói ông không nhớ, ông không nhớ những cái này cái đó, bà coi. It's in one of the ones I gave you. Rồi. Câu hỏi cuối cùng rồi đó quý vị. Trời ơi, làm Tina Lê hết lo chưa Tina Lê? Hả? Hello anh Tuấn Võ. Bây giờ bà lên bà nhìn cái gì đây? Cái giấy tờ gì đây tôi không biết nha. Tôi tưởng bà xong rồi chứ. So when just first let me know if that refreshes your memory. yes, Okay. yes. So it's true that you told me that they took many trips to Florida, correct? Per that, yes, but one of the messages is cut off. Bây giờ là đi lấy vấn đề hai người đi du lịch nha quý vị. Họ tức là tấn công cái vấn đề
And that was specific to đi vòng vòng để it's đưa not đến like cái it- vấn đề là And gì? so Để đưa đến cái vấn đề là xác nhận hai người này đã quen trước. Đây là cái điều họ muốn làm. ask me, Nhớ and vị, I think chủ before đích là that, như vậy. when you mentioned Rồi á, that you found all these trips, I think I said, oh đó, wow. nói về vấn đề, bây giờ nói vấn đề du lịch, hồi nãy nói về All the trips that were taken. về vấn đề contract của ông này. Gặp gỡ trong văn phòng, ông đều nói ông không nhớ, không biết. Bây giờ đưa ra vấn đề những chuyến đi như thế này. You said was after you left, after the firm was dissolved, correct? Subject to relevance. Overruled. It was after the firm, the trips that you said, no, you didn't know about. You told me those were after your firm had dissolved, correct? I think you mentioned that they were after I left, maybe, or whenever you found them, and I said, no, I didn't know about those trips, so Wow. So you believe I mentioned that it was after you left? I'm quite sure you have the text message, and I will refresh my memory. Is it easier for you to refresh your memory with your own phone or with my printouts of screenshots? Well, you have the Biểu Thủ tướng Trudeau kiss The reason I'm bà saying this is because I'm getting objections that I've cut things off. bà vợ ông Chi. It's just the nature of how you have to print out screenshots. So in order to avoid that, I'm happy for him to refresh his memory with his own phone if that would be, Well, I don't know if he's accepting your offer or not, so. would that be easier for you? You can just provide the documents. Okay. Bây giờ là chứng minh là ông này biết là họ có những chuyến đi. Nhưng mà quý vị nhớ đi, những chuyến đi này nó xảy ra sau khi ông đã làm việc. Nhưng mà bà vẫn đề cập khi mà họ làm việc, họ nói rằng họ có tình cảm sau khi họ làm việc chung với nhau, và tất cả những giấy tờ, những cái chuyến đi chung của họ đều xảy ra đúng sau khi mà họ đã làm việc chung với nhau. Bà cố gắng gài ông này vô. Mặc dù rằng bà biết rằng cái chuyến đi này nó xảy ra sau, nhưng mà để làm cái chuyện gì đó thì quý vị biết đi lòng vòng như vậy. Thành ra I'm just trying to pull out all of the messages that he made me. All right. Well, cái vấn đề đây vẫn là I don't chứng minh được really là ông Nathan Wade với bà we're reaching the cumulative Fany Willis đã có point tình where cảm we go trước through khi mà ông làm việc. 6 Nhưng mà bà đi vòng lúc đầu vô là bà tấn công liền, mà nói ông có hiểu biết phải không, ông có cái knowledge về hai người này. Xong rồi cái thất bại, cái đi vòng bị ông Scott McAfee. What else we can cover that actually moves the needle? Okay, I'll move on. Đó, bây giờ ông cũng cảnh cáo nữa đó quý vị. That they took many trips to Florida. That refreshed your memory. Told me that. Was that based on your knowledge from Mr. Wade? Lực Nguyễn ở Canada đó là tin đà Lê. Lực Nguyễn là bạn của mình ở bên hồi trước á, ở bên một cái diễn đàn khác, Trips to Texas. And một cái platform khác. that based on your knowledge from Mr. Wade? It would have been something that came from the client. I cannot tell you that I have any personal knowledge of any trip other than what would have been said by the client. Ông không biết gì về những chuyến đi khác, ngoại trừ những chuyến đi gì mà bà cung cấp cho tôi. California. Was that something that you gained from knowledge from Mr. Wade? It would have been from the client at this specific point. Yes, it would have been from the client. And when you told me that Có những chuyến đi mà nó liên hệ đến vấn đề luật sư và thân chủ, tôi không thể tiết lộ được. Thank you, Judge. Any knowledge that I have of any trip would have come from my client at the time. You told us last week that Mr. Wade used your credit card one time. Do you know when that was? I do not. Relevance covered here today. Well, I think this was going to be impeachment of Mr. Wade's testimony. If Mr. Wade testified that he'd never used anyone else's credit card I before. object to ask and answer because it was covered during the last hearing with Lại trở về vấn đề credit card nữa quý vị, trời ơi. When? I did. When? Bà này bắt tuyệt vọng rồi. Did he? I asked, when did he? Let's go there. I do not have any dates of when Mr. Wade used my credit card. Lại trở về vấn đề credit card lần trước rồi. For business, and that Bây giờ hỏi ông có dùng cái credit card của ông không? Ông có dùng trong những cái vấn đề làm ăn chung với nhau, làm trong business. depositions, I mean, the cost factor of cases is what I said, and that still applies today. Và tôi vẫn còn giữ vững cái điều đó, là ông có dùng một lần, nhưng mà trong vấn đề làm ăn. What the trip was for,
I can't even tell you at this time where he went. But he used it for a trip. Yeah, it was for a trip, but I can't tell you where, when, why. Ông dùng để đi cái gì đó, nhưng mà vấn đề business tôi không có thể nói với bà khi nào, lúc nào, ở đâu. I never testified that he paid me back in cash. I said that he would either pay me back, I said I couldn't remember. I do not recall. Sometimes he would write checks. Sometimes he would pay cash. Ông không nhớ là trả bằng cash hay check. Bây giờ đó, luật sư này đó cố gắng gài để cho ông này là một người nói láo vậy. Đó là cái điều mà ta muốn làm. Bởi vì bà ta không khai thác được là ông xác nhận rằng ông Nguoi với bà Willis đã gặp gỡ trước đó. Ông không chấp nhận, ông không xác nhận điều đó. Ông đó không có biết gì hết. Bây giờ bà đang gài để cho ông này là người nói láo. And Mr. Wade gave you details about meeting Miss Willis in Hateville or East Point, as it was called. That's incorrect. He did not tell you about that. He didn't give me details. He did not tell you about meeting with Miss Willis at an East Point or Hateville apartment? Cái câu hỏi này là ông có nói với ông là ông gặp bà ở một cái apartment. At this time, I don't recall. Tôi không nhớ. Chết. Cứ nói tôi không nhớ hoài là bà này bà nổi điên đó quý vị. I don't recall. Tôi không có nhớ. Where did you get that information from then? Vậy thì ông lấy cái thông tin ở đâu? I asked if he got it from Mr. Wade, and he says he doesn't recall. So then I asked where he got it from. I do not recall where I got the information from. Tôi không có nhớ, tôi biết cái vụ đó xảy ra. Mr. Wade were friends as well as business partners, correct? We were friends in the sense of I've known him for. Bây giờ hai người có phải là bạn nhau không? Dạ. Yes, we were friends. Chúng tôi đã là bạn. You definitely did not want to come and be a witness in this case, correct? Bây giờ đó làm ông quê nè. Ông không có muốn làm nhân chứng đúng không? And it was after, and we talked about this earlier, that Gabe Banks called you and then Nathan Wade called one of your friends. It was after that you hired Mr. Chopra to assist you in this matter, correct? Rồi bây giờ lại nói là sau khi nói chuyện rồi này nọ thì ông mới thuê cái luật sư mà đang ngồi đại diện cho ông đúng không? Vì ông đi lung tung hết á. So I hired Mr. Chopra and I hired Mr. Graham. Now, Mr. Graham is here, and when I received the subpoena, Mr. Graham was here at the last hearing, but he also had to go out of town, but he was present. Mr. Graham, I called, and I had started getting calls from media, and I told him to respond to the media, I think, and that was somewhere around whenever you subpoenaed me. So it was, I can't tell you that it was that instance of those calls for Mr. Chopra, but I had engaged Mr. Chopra and Mr. Graham at that time. Okay. I'm going to ask the question again because I didn't get an answer to it. After you got the phone call from Gabe Banks and from Nathan Wade to your I think it was before that, but bây giờ quý vị những cái câu hỏi này nó không có liên quan gì đến nha quý vị, không có gì quan trọng hết. Bà đi vòng vòng cố gắng hạ bệ ông này, đánh hại uy tín ông này. I didn't call you immediately, but yes, we Thì did. bà hỏi cái gì ông nói ông cũng không biết hay không nhớ, hay là tôi không có quyền nói bởi vì ông là thân chủ của tôi, đây khá là như vậy. And then we spoke after Mr. Wade called your friend, and we talked about that as well, correct? That is correct. And at that point, you didn't mention anything to me about being represented by Mr. Chopra. But I didn't mention anything about Mr. Chopra or, that is correct. Yes, that was only my question.
I'm gonna show you two more, texts that are in the- Đó, bây giờ bắt đầu bí rồi đó, hết câu hỏi rồi. Two questions, thank you, 3:05, I'm cutting you off. thank you. May I approach? Show you, little text to refresh my memory. Không có gì quan trọng nha quý vị. Are these supposed to go together? Oh, these are two separate dates? Okay, all right. Ông này á, ông trả lời á, chậm làm cho mình hồi hộp lắm, nhưng mà cuối cùng ông dện cho bà này một cái búa tạ. Footnote, but do you recall me asking you, do you think it started before she hired him? And you said absolutely. You recall that? I see that in the text message, yes. Okay. And do you also recall me asking you how they would react? If they would attack me? And you said, no, they will deny it. Your Honor, objection as to speculation as to how he thinks they will react. I think it goes to the motivations of the witness overall. And you told me that they will deny it. Yeah, that's written in there, yes. I just Wow, wanna- cái này hơi one nguy last hiểm nha quý vị. Opportunity. You're an officer of the court, correct? I am, And you're under oath today. I am, Is there any of your testimony from today or the previous days that you want to correct? that I want to correct? Yes. No, Ông có những gì ông nói trước đây đó, ông có muốn thay đổi không? Thank you. Bây giờ ông đang tuyên thệ đó. Just so the council and the state can have them, for the record, I can admit those two. Well, they weren't ever tendered, And so it's just for, I didn't know if they wanted Right. to use them, but I'll hold on to them. if they need to be tendered at some point, then we can make them part of the record. All right, let me turn over to Mr. Sadow, if you're with us on Zoom. Thank you, Honor. I do have a few questions. First thing I'd like to know is whether the court reporter has defense exhibits 26 and 27 from the last. We have a different court reporter this time. We had to have someone else fill in on such short notice, but I can potentially send those to you if you need them. Well, I think I have working copies, but I want to make sure that the witness has a copy to look at. All right, we can try to work through that logistical challenge. This is, you said 26 and 27? I believe that's correct. And 26, I think, is the same text messages that Ms. Merchant was just asking about. It was 2 pages. I stapled it together, and it is dated January the 5th of this year. All right. I can print off a copy now, but why don't we start off with the questions that you have? Okay, because I can do it. that's where I want to start. That's where I'm going to start, but I'll see what I can do to work through it. That'll work. Here, I'll lean on. Bây giờ tôi không biết họ sẽ nói All right, gì Mr. nha. Sadow, why don't we start with your question, and we'll see if we actually need to get a copy of those exhibits in front of the witness. All right. Mr. Bradley, yes, I'm here. all of a sudden I've lost you on the screen. Bây giờ luật sư của Trump đó, Steve Sadow này đó, bây giờ lên. YouTube, but you're not on the Zoom itself. Bây giờ tôi nói thật quý vị, đó chả có lại tôi nói quý vị rõ ràng đó là. I'm here, I can hear you. No, I know. I think his visuals may be a little different, so hold tight, Mr. Sadow. We could try to correct that. Yeah, he was on. He was on when Miss Merchant was asking questions. We need to They add, will see I know, we need to add a spotlight to to the witness stand and a spotlight to Mr. Sadow, and we don't need all the other boxes. There we go.
Thank you very much. Well, then hold tight, Mr. Sadow, we need to add you as well. Bây giờ là luật sư Sadow thì tôi bảo đảm quý vị cũng có bao nhiêu đó thôi, không có hơn gì đâu. All right, now we're ready. Hết đạn rồi. Mr. Bradley, you have referred to Mr. Wade as your client, correct? Correct. You understand that the court has ruled that communications that you had with Mr. Wade are not privileged, correct? No, I'm aware that the court ruled that Cố gắng gài ông này ra, ông này đã tuyên bố là ông không có cái quyền gọi là luật sư và thân chủ, ông này ông nói không. one specific conversation wasn't privileged. Then I'm going to ask Your Honor, if is that the limitation? Or To clarify. email, Sure, Mr. Sadow, you asked whether all communications with Mr. Wade, I think, were covered. That was not the extent of the ruling. The only ones that I deemed were not covered, and that I'd asked about in the in-camera hearing, because those are the ones that were relevant, were any communications Mr. Wade made regarding the existence or non-existence of a romantic relationship with Ms. Willis. fine, thank you, Your Honor, I understand. So, going back to this line of inquiry, when you say you don't have personal knowledge, what I want to ask you to start with is very simple. Did you have communications with Mr. Wade about the relationship between Mr. Wade and Ms. Willis? It's a simple yes and no. Ông có biết gì về Yes. Okay. sự And liên hệ của is hai it người? your testimony that during the I'm like, time yes. you were representing him, which I understood started sometime in 2018, is that correct? That's the time frame that I remember, yes. Is it your testimony under oath that with regard to conversations with Mr. Wade about his relationship with Ms. Willis, that you only had one such conversation during the time you represented Mr. Wade? One conversation of what? I apologize. It The broke only up. thing we're about, the only thing I'm asking about is that area that the court said is not. Bây giờ cũng đang gài vô những cái quyền luật sư thân chủ rồi này nọ đó quý And vị. Ms. Willis, you've testified that during the time you represented Mr. Wade from 2018 on, that you only had one conversation with him in reference to the relationship between Ms. Willis and Mr. Wade. Is that correct? Yeah, I think that's fairly accurate, yes. Okay, so out of the entire time I'm talking about could be 2018, 2019, 2020, 2021. When did you stop representing Mr. Wade? It was a few months after I left the firm. All right, give me the approximate time. Bây giờ đang hỏi ông này là hai người ông hết, ông không còn làm thân chủ hồi, cho ông quay hồi nào? Assuming it's 2018, 2019, 2020, 2021, and half of 2022, which is in the vicinity of 4 to 4.5 years, you're testifying under oath you had one conversation about a relationship between Mr. Wade and Ms. Willis. Is that correct? Trong suốt những năm như vậy, 4 năm rưỡi như vậy, ông chỉ có một lần nói chuyện về vấn đề tình cảm của hai người này. Không phải vấn đề tình cảm mà chỉ có nói chuyện với hai người cùng một lúc. Is it your testimony then that you don't remember any other conversation or there wasn't any other conversation? Bây giờ đang muốn bôi nhọ ông này đó quý vị. I think he's drilling down. I think it's a fair question overall. I don't recall. I would say it was the one, but I don't recall. You testified that you did have communications with Mr. Wade about him visiting with Ms. Willis at a condo or apartment, correct? I don't think I testified that I had a conversation. I testified that any knowledge that I would have known. Cũng trở lại những cái hỏi giống như bà trước đây bà Merchant thôi quý vị. Nhưng mà dùng một cái
chiến thuật khác thôi. I do Nhưng mà not cũng recall cố the gài ông conversation. này vô là trong 4 năm đó ông có nói chuyện với hai người này có Do một you lần recall thôi hay đúng any không? other thing at this point in time under oath? Cứ ra hăm dọa là ông đang nói với lời tuyên thệ When đó the nha. relationship started between Mr. Wade and Miss Willis? I do not know when the relationship started. Ông between Mr. là Willis. ông đọc là ông cũng không biết khi nào họ bắt đầu. Oh, I'm sorry. Go ahead. I'm going to drill down on that now, okay? Yes. Bây giờ tôi sẽ tấn công cho đó Mr. đó. Wade was hired as the special prosecutor on November 1st of 2021. You're aware of that, correct? I have my contracts to show when I started. No one showed me the contract of when he started, but but if he has a contract for November 1st of 2021, then that's correct. All right. I'm gonna suggest to you that the record will reflect that the contract between Ms. Willis and Mr. Wade was November 1st of 2021, correct? I want you just to accept that, okay? Is it your testimony that you don't know under oath whether or not there was a relationship between Mr. Wade and Ms. Willis before the contract? I do not recall any dates of when the relationship started. Rồi cũng nhắc lại nữa, ông không có biết mà cứ hỏi hoài quý vị. This contract started or not, I'm telling you, I did not recall any specific date that he flat out said anything about. Đó, tôi bây giờ tôi đã kết luận được rồi nha quý vị. Miss Willis. Là cuộc làm chứng của Bradley là một thắng lợi cho bà Willis. Based on what you just said, let's go to what was Defense Exhibit 26. Okay? In Defense Exhibit 26, which I showed you last time, Trở lại nữa. was 2 pages of text messages between you and Miss Merchant, correct? Correct. All right. Now, the first page. Chị Dung Nguyễn chị đi ra rồi chị vô lại hay chị restart cái máy đi nha. Just date, don't hire him. Do you think it started before she hired him? You see that? Yes, I see it. Yes. And your response to that was absolutely, correct? I'm gonna object, ask and answer cumulatively. All right, so, Mr. Sadow, I do think we went through a lot of these texts. We didn't go through this whole one. Just a second, Mr. Sadow. All right, I'm sorry, Mr. Sadow, you said we didn't go through this particular one? No, we stopped right there. I want to go. I answered, because this is the exact language that she just stated a few minutes ago. You can read it back. Okay, Mr. In the Sadow, record. you saying both of these 2 exhibits weren't already covered by Ms. Merchant? It was not gone, this particular language was not gone into. I'm doing it based on the exhibit itself. Well, let's do it this way. I now move into evidence defense exhibit number 26. All right, and I'd have to search through my notes, but does anyone recall that one actually been tendered in a minute already? No, it was only presented to your honor for you to take back into camera ex parte to speak with Mr. Bradley and his counsel. Okay, Ms. Merchant is indicating that it was admitted. I thought Mr. Sadow admitted it, but I'm organizing, getting them back in order, so I. Ông McAfee là thấy ông rõ ràng á, là không có đồng ý với luật sư của bên ông Trump với lại bên ông Roman. Are being tendered. Well, actually, only 26 at this time, but. Okay, defense exhibit 6, any objection from the state? 26. 26. I'm gonna object as it relates to foundation and authentication. It was used to, during the last hearing for the purposes of refreshing his recollection. And it's my recollection is that it didn't refresh his recollection, but I renew my objection as to asked and answered and cumulative. Okay. As to foundation on authentication, I think Mr. Bradley has recognized them as texts that he sent and received, so I think I'd overrule on that basis any other objections to their admissibility from any other defense counsel, and seeing none. Defense Exhibit 26 is now admitted. Mr. Sadow. Thank you. All right, let's continue now. I'm publishing it.
after you said the word absolutely, on your own, you said it started when she left the DA's office and was judge in South Fulton. They met at. Yeah, asked and answered. All right, understood, Mr. Vadi. I'm gonna let Mr. Sadow have a few minutes on this, and we'll go from there, but. Judge, well, I'm sorry. I did answer this. I answered it for Ms. Understood. Merchant. I stated that I was speculating. The judge, someone objected to the speculation, but this was the exact same language. All right, well, thank you when for I that said recap, that I Mr. Bradley. Mr. Sadow's asking the question in a slightly different manner, and I'm gonna give him a little bit of leeway to do that. So, Mr. Sadow. All right, I hesitate to have to start back where I was, but after the word absolutely, you, on your own, said it started when she left the DA's office and was judge in South Fulton. They met at the municipal court CLE conference. That's what you said, correct? That is correct. Now, it's your testimony, at least so far, that when you, on your own, gave those two statements in the Bây giờ đang đánh mất cái danh dự, cái danh giá của ông này, ra ông này nói tới nói lui. and did not have that knowledge from Mr. Wade. Is that your testimony under oath? Đó. Yes, that's what I testified to. Yes, sir. So you on your own came up with the whole notion that it started when she left the DA's office and was judge in South Fulton. That's, according to you, that's speculation on your part, correct? Overruled. Answer the question, Mr. Bradley. Yes, that's speculation on my part. Yes. Right. It had nothing to do with what Mr. Wade had told you, correct? I answered your question. I was speculating to the answer. That is correct. So maybe you can tell the court, in your own words, why in the heck would you speculate in this text message and say that it started when she left the DA's office and was a judge in South Fulton? Why would you speculate and say that in a text? I knew they had met at the municipal court conference. How do you know that? Có một thời gian đó, ông này ông nghi ngờ là hai người này có tình cảm. Bây giờ ông này ông hỏi tại sao trong thời gian đó ông nghi ngờ? I knew that because I'm asking you questions, and you are in a situation where you get to give answers. I'm asking you, how did you know that? How did I know when they met? Tức là ông có thời gian ông nghi ngờ hai người này. When they met? Nha quý vị. Yeah. Yes, correct. Thì tại ông này ông mới hỏi tại sao mà trong thời gian đó ông lại nghi ngờ. More than one conversation about the relationship between Mr. Wade and Ms. Willis, because he told you where he met her. That's correct? incorrect. Incorrect. It's incorrect. It's incorrect. Cố gắng gài ông này ông nói cái điều ông nói là sai. Why would you speculate? Đó, trở lại câu hỏi tại sao ông ghi là hai người này có tình cảm. Ông có nghi ngờ nha quý vị, nhưng mà họ không bao giờ nói hết á. I don't recall, but why I thought that it started at that time. But I do recall that he only met her, and I testified to that he met her at that conference, which was in 2019. You knew that Ashley Merchant represented a defendant in this case when you were text messaging with her, correct? Giờ đang cố gắng tôi nói đó quý vị đánh hạ thấp ông này xuống. Chứ ông không có khai gì hết mà có lợi cho bên này hết. Cho nên bây giờ chỉ là đánh giá danh dự của ông ta là ông tuyên thệ. Rồi tại sao ông lại nghi ngờ họ? Tại sao ông đoán là họ có như vậy? Hồi xưa ông này ông có đoán, ông có nghi ngờ đó quý vị. I can't answer that question because I don't have them. All I have is what's in front of you. Yes. And it said that she says, do you think it started before she hired me? So you knew, as the counsel for a defendant in this case,
that Ms. Merchant was asking you specifically about the knowledge that you had regarding the timing of the relationship between Wade and Ms. Willis, correct? I mean, based on this, yes, I see what was asked. And in response to that, you answered directly on your own what you now claim to be speculation, right? That's correct. So I ask you one more time before I move to the next part of this. Why would you speculate? Tại sao ông lại nghi ngờ hai người này có vấn đề tình cảm? About when the relationship started. Tại sao? I have no answer for that. Tôi không có câu trả lời đó. Tôi không có câu trả lời. Know when it started, and you don't want to testify to that in court. That's the best explanation, isn't it? Bây giờ nói là ông không muốn khai đúng không? Đó, cáo buộc ông này là không muốn khai. Quý vị, cái vấn đề mà mình nghi một người nào đó làm sao mình giải thích được quý vị? Đúng không? Mình thấy người ta vậy thì mình nghi ngờ, bây giờ bắt phải giải thích tại sao ông nghi ngờ họ là như vậy. If you didn't know, and you were asked specifically as this exhibit shows, maybe you can explain why you wouldn't say, I don't know. Nói ông này bây giờ tao không biết, tao không có trả lời, có nghĩa là chối đó quý vị. Definite question. State that again, I apologize. If you're being asked, as we've just gone through with this text message, from Ms. Merchant, yes, as the attorney for a co-defendant, yes, and she's asking you about the relationship, and she's clearly asking you about the timing, why wouldn't you just have said in response, I don't know when it started? I don't know why I didn't say I don't know. Maybe, again, it's because you know what the truth is, and that's why you answered exactly the way you did in Defense Exhibit 26, correct? No, I can't sit here and tell you that what you just stated was correct. What you want the court to believe, and you want the rest of us to believe, is that for some unknown reason, upon being asked a direct question about when the relationship started, you decided on your own to simply speculate and put it down in a text message, as opposed to quý vị cái quyền nghi ngờ, chứ còn ông nghi ngờ thôi, ông đâu có biết đâu, ai cũng có quyền nghi ngờ. Khi mà tôi mới nghe câu chuyện này tôi cũng nghi ngờ, đúng không quý vị? Ai cũng vậy thôi. Bây giờ đem ra đặt câu hỏi cho nó, ông không trả lời. To believe that instead of saying nothing, you decided on your own to speculate. Yes, I speculated. Yes, I've stated that I speculated. Yes, sir. That's what you want the court to believe, correct? That's correct. Okay, now, then when you go to the next page of that, okay? Vẫn cái câu trả lời, tại sao ông nghi ngờ, tại sao ông nghi ngờ? Vậy thôi quý vị. Ông không có quyền nghi ngờ. Tại sao ông nghi ngờ? Tại ông thấy cái gì? Ông mới nghi ngờ. Nhưng mà nghi ngờ đâu phải là thấy đâu quý vị. Thành ra nếu mà ông McAfee là ông là quan tòa đó thì ông sẽ thấy rõ ràng là nó không có ăn rơ gì với cái vấn đề là chứng minh là hai người này đã có tình cảm trước đó nha quý vị. Và ông Scott McAfee là người rất là có logic với cái sự nhận xét của tôi đó quý vị. No, so if you're going in order of the pages, no, neither page starts with South Fulton. No, don't get caught up in whether it starts that way. Does the second page have a line in there that it says in South Fulton? Oh, yes, I apologize. So, yes. That's fine. Yes. Just want to make sure that we're on the same page. Yes. Okay. You say after in South Fulton, they met at the Municipal Court CLE conference, right? Yes. You see that? Yes, that's correct. And then Ms. Merchant says, that's what I figured when he was married. Is this accurate? Upon information and belief, Willis and Wade met
while both were serving as magistrate judges and began a romantic relationship at that time. You see, that's what she said, right? No, I mean, so it says they met at municipal court CLE. The only other thing here says that's what I figured when he was married. There's no response for me on that day. And then there's another response. Gian gài đồ á, ông nói không, ông có nói như vậy. Ông không có nói, đang cố gắng nói là ông đã xác nhận hai người này á đã có tình cảm từ khi mà họ còn làm việc chung với nhau thời mà 2019 đó quý vị. Nhưng mà ông nói tôi đâu có nói như vậy đâu. Is this accurate with the question mark? I don't have anything following that. You don't have after that upon information. Anh chị thuận nguyện ra tòa là vậy thôi. Both were serving as magistrate judges and began a romantic relationship with that. I apologize. It goes to the next page. I apologize. No problem. Yes. Just want to make sure that No. I see that now. Yes. All right. So that's what I just read is exactly what Ms. Merchant said to you in the text, right? Yes, that was in the test. Is it accurate upon further information? Yes, that's there. And again, since you have told us that you were speculating when you gave the answer. Ông Bradley khi mà ông chị Patrice Trần, anh Patrice Trần, khi mà hai người này gặp nhau đó, thì họ nói chuyện với nhau, họ đi chơi, đi chung với nhau, họ làm việc với nhau, thì ông này, ông nghi ngờ, đó là cái lẽ thường tình thôi. Đâu có cái gì mà là, ông đâu có xác nhận là tôi biết là hai người này đã có vấn đề. Đó, ông nói là, cái lúc đó ông có text với lại cái bà Merchant đó, ông nói, tôi nghi ngờ, speculate, nghi ngờ, đoán như vậy. Thì bây giờ họ muốn đem cái này lại để mà tại sao ông lại nghi ngờ như vậy? Thì ông không có trả lời. Còn hai ba người nữa, anh Nguyễn Hữu Phú. Hai người này là hai người chính. You simply said the only thing that wasn't accurate was municipal court should be there instead of magistrate, right? So I was answering the question of it was đang gài nữa đó. Question, and I was answering the question of she wrote magistrate court and I said no, municipal court. Right, but it's not compound. It's one statement. Đang cố gắng gài ông này á là nói lung tung, nói láo. I think you've adequately made your point here. I don't think we need to belabor it much longer. Let's move on to the next issue. Okay, thank you, Hon. Mr. Bradley, prior to coming into court today, did you and your lawyer meet with anyone from the district attorney's office? Bây giờ lại gài vô là hai người luật sư có thông đồng với nhau hay không? Luật sư của ông Nguoi và luật sư của ông Bradley có nói chuyện thông đồng với nhau trước này không? Đó. Did you have any conversation? I did not. Conversation. I did not. So you have not spoken, if I understand you correctly, prior to coming into court today, you've not spoken. Quý vị có người nói không có sao, quý vị làm ơn giúp tôi nha. Right? I've not spoken to the prosecutors. I've not spoken to defense. Have you spoken to Mr. Wade? No. Bây giờ gài là ông có nói chuyện với mấy người này trước đây không? As far as just getting into the courtroom today, there's been no contact or conversation in it with any of the parties. No, anh Patrice, ông có text với cái bà Merchant luật sư đó. Khi bà hỏi đó, thì ông có nói câu đó, chứ đâu phải là ông khai hôm nay. Thành ra trong cái hồ sơ đó, ông nói ông nghi ngờ, chứ không phải là ông nói ngày hôm nay. Đây là thời gian quá khứ khi mà họ mở cuộc điều tra, thì ông nói là ông nghi ngờ. Cũng như là quý vị thấy trong đời mà mình thấy người nào thân mật nhau quá, họ cứ đi làm việc với nhau như vậy, và họ hai người là một người ly dị, một người độc thân, thì ông có quyền nghi ngờ. Thì người này mới ngờ tại sao ông nghi ngờ, là đại khái gài ông này vô nói tại tôi thấy họ nắm tay nắm chân gì đó. Đó, nó là như vậy quý vị. Defense Exhibit 27, do you have that now, sir? I do, sir. All right. Would you look at it and tell me whether or not
the Bây giờ luật sư khác nha. Defense Exhibit 27 appears to Sadow xong rồi đó. Đây là luật sư thứ ba. Không biết ông này tên gì, tôi không thấy mặt. introduce it into evidence. Để tôi lên đây tôi kiếm thử ông này là ông nào nha quý Email to vị. you from Ms. Merchant and the text response from you, correct? But the text response was not. Tôi lên tôi coi thử ông này. Hồi nãy là ông Steve Sadow là luật sư So chiến you của say it Trump does đó. consist of Mà cũng đã bị không thành công được. and a text response. I'm not saying that the text response applies to the entire email that was sent. Oh no, Steve Sadow vẫn còn quý vị, tôi xin lỗi nha. Steve Sadow vẫn còn, chỉ đổi đề tài thôi. Yes. Is the email and the text, are those accurate in the interaction? Vẫn còn, nhưng mà đổi đề tài. As it applies to the stapling of the email and the stapling of a text message chain, yes, that is. Rồi trở lại là cái email, cái text đó là có thật hay không? It's accurate. Okay, I would move Defense Exhibit 27 in. I believe it was treated the same way as 26 last time. Same objections, Mr. Abadi? Yes, Judge. All right, overruled. Any other objections from defense counsel? Seeing none, Defense Exhibit 27 is admitted. Right. Anything else? Your Honor, I don't know. Yeah, I don't know whether you'll find it's objectionable or not. I'll ask it, obviously. All right. Mr. Bradley, you realize that if you were to testify under oath, that you knew from Mr. Wade that the relationship between him and Ms. Willis existed before the contract in November 1st of 2021, that if you testified that you knew that from Mr. Wade, that would show that both Ms. Willis and Mr. Wade had lied under oath. You know that, don't you? I'm gonna. I think that's going to call for an opinion on the credibility of another testifying witness. I don't think that would be an appropriate question. Rồi, Then that's all I have, Your Honor. Thank you, Mr. Sadow. Mr. Stockton. rồi bây giờ người khác quý vị. We'll see. Hỏi một cái câu á, là xác nhận là ông Nathan Wade với lại bà Fany Willis nó láo, ông Scott ông chặn lại liền. Ms. Merchant sent you a motion to review prior to her filing it. Bây giờ một luật sư khác. Luật sư đầu tiên là của Roman, Maybe this is going. là luật sư thứ hai là của ông Trump. Bây giờ tôi không biết luật sư này của ai. Mrs. Merchant send you a motion prior to January 8th of 2024 for you to review. Rồi cũng trở lại những cái giấy tờ của bà Merchant gửi cho ông nữa, tức là những cái tờ giấy đó nữa quý vị. Rồi bây giờ Steve Sadow cũng không lấy ra được cái tin tức gì hết. Well, so you're referring to Exhibit 27, which, as I stated a few minutes ago, one is an email, one is a text chain. Đó cũng là cái email, cũng là cái text. When I never responded to the email, I never responded looks good or anything to the email that was sent. Ông không có liên hệ gì tới email đó, những cái điều đó chỉ có là nói trong cái text thôi. What you all are trying to merge together is the fact that I was asked about the contract. And that contract was $74,000, and me being added back to that. So when I said, and I think before that in that text, it referred to me being added back, and at that time I said yes, looks good. And you're aware, and you recall that when Ms. Merchant presented you with that motion, she asked you not to disclose it to anyone until she filed it. Is that correct? We are covering, I think, the last 5 or 6 questions. We've covered ground. Let's get to that ultimate point. Đó, lại hỏi vài vòng nữa, ông Scott McAfee, ông nhảy vô nữa. Repeat the question, I'm sorry. She asked you not to disclose that motion to anybody until she filed it, correct? I think so. I think that was in the text message, yes. And you knew, in fact, it was her intention to file that motion, correct? The actual motion that she, that was sent? Yes. I knew that she was going to file a motion, yes. I do not think that that was the final draft, or it
could have been that she was working on it, but yes, I knew that she was going to file some motion, yes. And you knew that she presented that motion to you for your review so that she could make sure it was accurate, correct? No, I'm gonna object. All this is asked and answered and cumulative. All right, noted. I think Mr. Stockton's getting to the next point, so why don't we just ask that one? Bây giờ hỏi vài vòng trở lại, ông nói hỏi điều khác đi, đưa điểm khác ra đi. I thought you were combine that with the next question, so we're not having to lay bit by bit every single time. Mr. Bradley, you knew that Mrs. Merchant was relying on your review to ensure the Ông biết là bà Merchant bà dựa vào trong những cái gì mà ông text cho bà, ông viết cho bà không, trong cái vấn đề này không, đó, ông biết như vậy đúng không? No, so once again, I was excluded from Tôi không biết, the footnote of tôi không biết that bà. motion. And my review of it, and I said, hey, you need to add me back to the footnote because I did have a contract and I did receive 74,000. Bà gửi thư ra cho người này người nọ mà bà không để ông này vô, vì bà không kèm ông này vô. Rồi bà nói bây giờ bà phải kèm tôi vô khi bà gửi những thông tin ra. Cho nên làm sao mà ông biết được là bà này muốn làm cái gì trong cái vụ này. 11 giờ đêm tôi về tôi nói chị Hồng Lê. No, I did not know that she was relying on me for any relying on me for any accuracy other than what was put in there about the 74,000. Rồi cũng trở lại cái 74.000 hợp đồng nữa quý vị ơi, không có gì lạ hết. I can't say that I would or wouldn't have. I don't know what I would have told Ms. Merchant. If there was something patently speculative, you would have told Ms. Merchant, wouldn't you? I don't know what I would have told Ms. Merchant. She asked me, was it accurate? Cũng trở lại cái hợp đồng 74.000. Bà hỏi tôi á, là có chính xác không? Thì tôi trả lời chính xác. Chỉ là vấn đề tiền bạc. Again, if I may direct you just to that portion dealing with the relationship between Mrs. Willis. Đây là luật sư thứ ba rồi nha quý vị. Sau ông này là tôi chấm dứt nha quý vị, bởi vì nó chỉ quanh đi quẩn lại như vậy thôi. Chúng ta nghe mất thì giờ lắm. Là đây là một chiến thắng cho bà Willis với là ông Bradley. Xin lỗi với ông Nathan Way. Rõ ràng tôi ngày hôm nay tôi với mấy người bạn tôi cứ lo lắng là chắc ông Bradley ra là ông sẽ khai những cái gì trước đây, nhưng mà giờ ông khai y chang như những gì trước đó quý vị. As it concerns the relationship, because you did not see anything that was patently false, correct? Objection, asked and answered, cumulative. All right, next question, Mr. Stockton. Rồi bây giờ cho câu hỏi khác And đi. you didn't see anything that was speculative in there, either, did you? Asked and answered, cumulative. And sustained, Mr. Stockton. Không cho hỏi tiếp. Hỏi lại những câu hỏi trước đây không? Ông Scott McAfee, ông nói thôi đi qua câu khác. Witnesses in this case contact you about Miss Merchant's motion. Rồi lại cũng hỏi là luật sư của ông Nguoi có nói chuyện với ông về những cái này không? Tức là cái này nó gọi là tampering with witness đó quý vị. Tức là gán ông, tính gán ông là gài ông Nathan Way vô. Nếu mà ông Nathan Way biểu ông này làm gì đó, tức là coi như là xây chuyện phá hoại nhân chứng. Other than the call that the only personal call that I had was with Gabe Banks. I never spoke to anyone else, and to my knowledge, he's not a part of this. So ông không có nói gì hết, ông chỉ nói chuyện với nhà băng gì đó. Thank you, Mr. Stockton. Mr. Durham, if you're still with us. No question, Joe. Thank you, sir. Mr. McDougall. Xong. Rồi. Một người luật sư khác cũng xong. Bây giờ một người nữa. Nếu Good afternoon, Mr. Bradley. ông này của ai đây quý vị, để tôi coi thử ông này của ai. Báo chí họ không nói là của ai, nhưng mà mấy người này đã xuất hiện trước đây rồi.
Well, that was my determination, so I think he disagrees with it. So, Rồi cũng trở lại câu hỏi nhàm chán nữa, ông McCarthy cũng nói thôi dẹp qua đi. Tiếp. Sao luật sư mà dở dễ sợ như vậy? Tôi hiểu. Between Ms. Willis and Mr. Wade is not privileged. The court's ruling, as I understood it, and as my lawyers and I understood it, of the privilege not existing was based off of a conversation that was had in my office, in the back of my office, which was confidential, with Mr. Wade and I. That's what was asked of me on yesterday. Ok quý vị, tôi xin chấm dứt ở đây để gửi đến một vài cái tin tức quan trọng đi, bởi vì quý vị sẽ nghe tới nghe lui thôi. Với những cái gì mà chúng ta đã thấy ở đây đó, rõ ràng là họ lên họ đặt lại những câu hỏi như thế này. Thứ nhất là muốn chứng minh rằng, muốn cho ông này phải nói rằng là bà Willis với ông Nguoi đã gặp nhau trước khi mà họ làm việc chung với nhau, đã yêu nhau, đã có tình cảm với nhau. Nhưng mà ông này không nói tôi không biết, tôi không biết gì hết. Rồi thì họ dựa vào cái text mà ông này khi mà bà Merchant, bà vợ, bà luật sư của ông Roman đó, mới hỏi ông này qua cái text, thì ông có nói ông có nghi ngờ. Thì dựa vào cái nghi ngờ đó mà hôm nay ba luật sư đều lên tấn công là tại sao ông nghi ngờ. Thì tại sao là ông phải nghi ngờ? Ông nói tôi nghi ngờ, tôi không biết tại sao, làm sao tôi biết trả lời được. Cái này nó rất là rõ ràng quý vị, mình nghi ngờ một người nào đó, chứ đâu phải ổng text cho nó tôi biết chắc chắn là hai người đó như vậy đâu. Không, tại vì đó, ra tòa quý vị cái có 100% bằng chứng mà ổng nghi ngờ. Thì hai người này trong cái thời gian họ gặp gỡ với nhau 2019, ổng làm việc với bả lúc đó để giúp bả sau khi bả thắng cử vào trong một cái quận ở miền Nam của quận Fulton, thì bả nhận cái việc đó. Thì ông này là bạn hồi đó, trước đó họ đã gặp gỡ trong một cái cuộc họp của những luật sư. Thì bà biết ông này thì bà nhờ ông này cố vấn cho bà qua điện thoại nha quý vị, chứ không phải là tới nhà. Lúc đầu là qua điện thoại. Rồi sau đó khi mà ông làm rồi, ông làm chung việc làm rồi, thì lúc đó mới gặp gỡ nhau. Thì lúc đó chuyện tình cảm mới xảy ra. Cố gắng gài ông Bradley là tại sao nghi ngờ. Tức là ông này sẽ nói tại vì tới đây họ nắm tay nhau, ông nói tôi không có thể trả lời được, thất bại. Rồi gài vô rõ ràng là khi mà bà Merchant này bà hỏi có phải cái contract của ông là sai không, con số đó đúng phải là 74.000 không? Ông nói đúng, con số đó là chính xác. Nhưng mà cố gắng gài vô rằng ổng nói là chuyện tình cảm của hai người này là chính xác. Ổng lặp tới lặp lui, không, tôi không có nói chứ bà. Khi mà tôi trả lời trong cái text message, tôi muốn nói với bà rằng là cái điều mà tôi nói chính xác hai lần đó là cái số tiền 74.000, chứ tôi không có nói chính xác là hai người này đã quen nhau. Tôi nói là tôi trước đó, mà tôi chỉ nghi ngờ trước đó thôi. Người thứ hai lên cũng vậy, người thứ ba lên cũng vậy. Nên bây giờ quý vị cũng chỉ nghe tới nghe lui bao nhiêu đó thôi. Tôi xin kết luận rằng, thưa quý vị, ông McCarthy, để tôi nói đúng không nha quý vị, sẽ quyết định hai người này ở lại. Bởi vì ông McCarthy không phải là một người, ông là đảng Cộng Hòa, bởi vì ông Brian Kemp chỉ định ông ta lên. Nhưng ông ta một người rất là công bình và rất là logic quý vị. Và trong ngành luật sư, trong khi quyết định là mình phải dùng logic chứ không dùng xúc cảm được, hay là không phe phái được, thì tôi nhận thấy là như vậy. Có thể tôi sai, nhưng mà cuộc họp hôm nay còn một cuộc họp rất là quan trọng nữa nha quý vị. Thứ Sáu này, đó là một cuộc họp nói về cái điều mà luật sư của ông Trump đã đưa ra. Đó là gì quý vị? Đó là cái vấn đề họ nói rằng họ có những cái cú điện thoại nha, hàng ngàn cái cú điện thoại, cú này cú nọ, khi mà hai người, trước khi mà bà Willis thuê ông Nathan Wade. Và nếu tôi không lầm thì thứ Sáu này sẽ có một cái cuộc điều trần về vấn đề đó nữa. Thì chúng ta sẽ chờ xem nó sự thật như thế nào. Đó, luật sư của ông Trump thuê một người
gọi là thám tử riêng, private investigator để điều tra, thì ông này ông nói có những cái đó, nhưng tôi không tin. Quý vị, tôi không tin là họ có những cái đó. Và chúng ta chờ xem. Tại sao tôi không tin? Bởi vì nếu thật sự mà có cái đó thì Trump đã lên tiếng rồi. Quý vị biết Trump đâu có để yên đâu, đúng không? Trump đâu có phải là cái người mà biết nhường nhịn, biết khôn để mà không có text lên bậy bạ đâu. Cho nên đó, tôi không tin. Thứ hai nữa, bây giờ tôi cũng chẳng có nghe gì tới. Nhưng mà để coi thử coi thứ Sáu này có cái cuộc điều trần về cái mà gọi là những thám tử tư để kiếm được những cái điện thoại, hay là có những cái hình chụp gì đó ông này tới lui, thì chúng ta sẽ chờ xem. Nhưng mà tôi hy vọng từ đây tới thứ Sáu thì sẽ có những cái tiết lộ mới để chúng ta biết. Xin lỗi quý vị, nhưng mà đến bây giờ thì không có gì cả. Và bây giờ trước khi chia tay quý vị, thì hôm qua chúng ta có nói về cái vấn đề tài sản của ông Trump sẽ lên tới 4 tỷ, đúng không quý vị? Nhưng mà đến ngày 22 tháng 3, ông thật sự có 79 triệu share đó quý vị. Dưới cái hợp đồng với lại Digital World Acquisition đó, ông có 79 triệu share thật. Lúc đó mỗi cái share nó chỉ có giá trị 10 đồng thôi. Thì ông có những cái share đó. Bây giờ đến 22 tháng 3 này, thì những cái người mà nắm những cái cổ phiếu họ sẽ họp lại để cho phép ông Trump sát nhập cái công ty của ông ta, tức là công ty True Social của ông ta, đối với cái công ty Digital World DWAC đó. Thì nếu mà mời như vậy đó, thì hiện giờ hôm trước đó là giá nó 50 đồng. Mà quý vị lấy 79.000 mà nhân cho 50 đồng thì nó ra gần 4 tỷ. Đúng không quý vị? Cho nên cái đó là có thật. Nhưng mà ông Trump khi mà sát nhập đó, ngày 22 tháng 3, tức là chỉ 3 tuần nữa, thì có thể là cuối tuần đó thì ông Trump được quyền sát nhập. Và 6 tháng sau ông ta hoàn toàn có quyền bán cái share đó quý vị. Và quý vị nhớ một điều quan trọng rằng, sau khi mà sát nhập rồi đó, thì cái công ty DWA này nó sẽ trở thành công ty DTJ, tức là tên của Donald Trump. Cái tên này là trước đó là cái tên mà Trump đã file bankruptcy ở những cái casino ở Atlantic. Lúc đó nó nằm trong thị trường chứng khoán, và khi Trump file bankruptcy thì cái tên đó nó biến mất. Bây giờ Trump lấy lại cái tên đó, tức là cái DWA nó sẽ biến mất và nó sẽ trở thành một công ty của Trump đó quý vị. Và bây giờ tôi báo cho quý vị biết, hôm qua công ty này mất 5%, hôm nay mất thêm 3% nữa. Đây tôi gửi quý vị cái hình ảnh của cái công ty này để quý vị thấy những gì tôi nói nó hoàn toàn tôn trọng vào sự thật. Đây quý vị, hôm qua từ 47 đồng mấy đó, 48 đồng mấy xuống 47 đồng mấy, mất 4 đồng hôm qua, từ 50 đồng đó quý vị. Hôm nay mất thêm 1 đồng 58. Đối với quý vị nó không là bao nhiêu nếu mà chúng ta có 50 share hay 100 share. Nhưng mà đối với những người có triệu share quý vị, nó là 1,5 triệu đúng không? Thì bây giờ đó, 2 ngày liên tiếp rồi, khi mà cái tin này nó đưa ra thì chúng ta thấy rõ ràng là tôi chưa có share hả quý vị? Quên, tôi xin lỗi, để tôi share cái screen này nha. Vâng, đây. Ủa sao tôi còn đang, để tôi làm lại như vậy. Đây. Tôi share cái screen lại cho quý vị thấy đây. Đó, vì cái share ngày hôm nay nó xuống nữa. Hôm trước á, khi mà tin tức này chưa đưa ra, nó là 49 gần 50 đồng. Hôm qua nó đưa ra xuống 47 đồng. Hôm nay xuống thêm 1 đồng 57 cent nữa. Thì đây là cái điều chúng ta theo dõi đến ngày 22 tháng 3 đó quý vị. Thì chúng ta sẽ xem thử coi nó xuống tới bao nhiêu. Đúng không quý vị? Bây giờ đó thì bây giờ đó thưa quý vị, thì
Tôi không thể có thì giờ bởi vì tôi phải chuẩn bị làm việc rồi đi làm. Cho nên tối nay về 11 giờ tôi sẽ nói về cuộc bầu cử cũng như tôi sẽ nói về cái kết quả của cuộc gặp gỡ của ông Biden. Hôm nay cũng có cũng đã nói chuyện rồi, đã xảy ra sáng nay giữa Biden với lại ông Hakeem Jeffries, với Mike Johnson, với Schumer và với McConnell, với bà Kamala Harris. 5 người đã ngồi họp với nhau, nói chuyện với có tính cách vui vẻ. Và ông Biden có nói một câu bây giờ đó là cái nước Ukraine đó đang cần rất nhiều vũ khí. Cái buổi họp hồi sáng nay quý vị là quyết định chính là về vấn đề vũ khí cho Ukraine. Ông nói là đang thảm họa, nếu mà không có vũ khí thì chúng ta coi như bỏ rơi Ukraine. Tôi có cái file phát biểu của ông dài 2 phút, nhưng mà thôi, để tối nay về cho quý vị nghe rồi tôi sẽ phân tích thêm. Bởi vì bây giờ chúng ta đã chú tâm rất nhiều về cái đề tài hot ngày hôm nay đó quý vị, đó là cái vấn đề gọi là ra làm chứng của ông Bradley. Cảm ơn quý vị rất nhiều nha. Vâng, vấn đề Ukraine vẫn nằm trong trái tim của tôi nha quý vị. Nhưng mà tôi tránh nói đi bởi vì tôi chờ thử coi đến chừng nào thì Mike Johnson và MAGA mới chịu buông tha cho đất nước Ukraine bởi vì cái lợi ích riêng của họ. Thì lúc đó tôi sẽ nói nhiều hơn về Ukraine. Tôi chờ. Bây giờ tôi có rất nhiều chuyện để nói về ông Trump. Cảm ơn quý vị rất nhiều và xin hẹn gặp lại vào trong cái chương trình tối nay. Nhưng mà trước khi chia tay thì tôi cũng xin đọc những dòng text chat của quý vị cũng như kiểm phiếu. Cái phiếu ngày hôm nay đương nhiên nó không có nói gì về cái đề tài ngày hôm nay hết quý vị. Nhưng mà tôi lặp lại cái đề tài sáng nay ông Biden nói là họ chú tâm rất là nhiều về cái số tiền 95 tỷ đô la viện trợ cho Ukraine, Do Thái và Taiwan để chống Nga và Tàu. Hỡi những người MAGA Vietnamese, quý vị là người chống Tàu, chống Nga thì bây giờ đây là cơ hội quý vị. Ít nhất không ủng hộ thì cũng làm ơn để yên đi. Đúng không? Đây là cái hình pháp chống Tàu, chống Nga mà ông Biden thể hiện, chưa bao giờ tổng thống nào làm việc đó hết quý vị. Đó là bảo vệ cả Taiwan bằng tiền bạc quý vị. Thành ra quý vị nào chống cộng, chống cộng sản, chống Tàu, chống Nga thì hãy ít nhất ủng hộ cái 95 tỷ này rồi sau đó trở thành MAGA tiếp, không sao hết. Vâng, thì đó, thì hôm nay thì hôm nay thì tôi xin trả lời riêng tôi nha quý vị. Tôi nghĩ là thành công hoàn toàn. Tôi nghĩ là thành công hoàn toàn nha. Mà đương nhiên là anh Đức Hải, cảm ơn anh nhắc cái này. Tôi nghĩ là thành công hoàn toàn. Tại sao tôi nghĩ như vậy quý vị? Ông Biden cũng nói một câu, bây giờ ông cứ đưa ra cái vấn đề Ukraine, ông cứ đưa ra quốc hội đi. Quốc hội cần phải có tới 2/3 biểu quyết thì mới thông qua được nha quý vị. Bởi vậy cho nên, nhưng mà ông cứ đưa ra đi, ông chỉ cần đưa ra là sẽ có đủ 2/3. Đó là một cái lý do. Thứ hai nữa, vấn đề ngân sách quốc gia thì bắt buộc phải thông qua. Họ bây giờ đang có những cái thương lượng nha, chẳng hạn như vậy, có cái thương lượng là cắt cái tiền food stamp nó cho những người già, những người thấp, người bị sa cơ thất thế đó. Cái số tiền đó bây giờ có những cái loại thực phẩm không được mua, cấm mua những cái loại thực phẩm đó. Thì bây giờ họ đang thương lượng thêm. Thì cái đó tôi nghĩ rằng đó bắt buộc phải thông qua thôi, không thể đóng cửa chính phủ được. Cộng hòa sẽ chết trước. Cái quan trọng là cái ngân sách Ukraine. Thì bây giờ với cái lời cầu khẩn của ông Biden sáng nay, mục đích chính là như vậy đó. Bởi vì ông biết cái kia có thể thương lượng được. Cái Ukraine đó là MAGA chống. Bởi vì nếu mà thông qua thì nó sẽ lợi ích chính trị cho ông Biden. Bởi vì Ukraine sẽ thắng Nga. Mà Ukraine thắng Nga đó, tụi trên không muốn. Hồi sáng nay hỏi ông có muốn Putin thắng hay không? Ông không dám trả lời. Donald Trump không dám trả lời quý vị. Cho nên MAGA, quý vị biết đã bãi bỏ trước đây rồi, cách đây vài tuần quý vị nhớ không? Hai bên lưỡng đảng ở trên Thượng viện đã làm ra một cái bill hết rồi. 115 tỷ, trong đó có tiền biên giới nữa, nhưng MAGA dẹp không cần biên giới để cho Tổng thống Trump lên lo quý vị.
Bây giờ đưa xuống, cắt xuống còn 95 triệu, không cần cho Trump lên, Trump lo đi, để Trump thắng cử hay là Trump thất bại, rồi lúc đó thất bại thì ai lo, đúng không? Thì lúc đó chỉ đảng Dân Chủ sẽ nắm cả Thượng viện và Hạ viện tha hồ mà lo, đúng không? Bây giờ Nhân nhượng hết sức mình về cái vấn đề biên giới, không chịu thì mai mốt họ lo cách khác. Đó, thành ra họ còn đang thương lượng, nhưng mà tôi nghĩ rằng cả hai sẽ thành công nữa quý vị. Bởi vì chỉ có Mike Johnson sợ MAGA thì Mike Johnson mới làm chuyện đó nha quý vị. Cho nên tôi đoán thôi chứ tôi không dám cương quyết là thành công hoàn toàn. Đó là những lý do tôi đưa ra. Cảm ơn quý vị rất nhiều nha. Anh chị Tân Nguyễn Raver vô lại ha. Bây giờ tôi xin chào tạm biệt. Quý vị đừng có quên bấm like nha quý vị. Tôi thèm like cũng như thèm được quý vị subscribe. Nó có lợi cho chúng ta chứ không phải có lợi riêng cho tôi đâu nha. Cảm ơn quý vị rất nhiều và xin hẹn gặp lại chương trình tối nay vào 11 giờ đêm. Houston, khi tôi đi làm về tôi sẽ gửi đến quý vị không phải chỉ có cái kết quả, đến giờ đó quý vị đã biết rồi, cái nhận xét về cái tương lai của ông Trump trong cái cuộc bầu cử 2024 qua cái kết quả bầu cử ở Michigan. Ai là người ủng hộ bà Haley và ai là người ủng hộ ông Trump, họ có đóng góp gì cho ông Trump trong 2024 khi cuộc tổng tuyển cử xảy ra không? Đó là cái đề tài tối nay, cũng như bổ túc thêm cái tin tức về cuộc họp của ông Biden hồi sáng này. Cảm ơn quý vị rất nhiều và xin hẹn gặp lại quý vị vào trong 9 triệu cổ phiếu hả? Anh Alex Phạm hình như tôi nhớ là 79 triệu chứ không phải là 9 triệu. 79 triệu. Thì 79 triệu. Đó là cái hợp đồng ký trước khi mà họ sát nhập. Tôi đã tìm hiểu điều này rồi nha. Trước khi mà sát nhập với nhau á thì DWAC phải đồng ý cho 179 triệu. Công ty của 79 triệu quý vị, nó là $1 một share. Công ty của Trump không giá trị $1 một share. Bởi vậy cho nên tôi nói tới quý vị, cái điều mà họ liên kết như vậy đó là có một cái bàn tay đứng sau lưng quý vị, hoặc là Nga, Saudi, hai cái nữa là cả hai, ba nữa đó là những cái tên tỷ phú đang lợi dụng cái vấn đề này, những tên triệu phú, không phải là tỷ phú đâu, hợp với nhau để tăng cái giá tiền lên. Bởi vì Trump ra ứng cử tổng thống, Trump sẽ được đại diện Đảng Cộng Hòa, thì những người nào mà tin vào Trump sẽ ra ứng cử, sẽ thắng tổng thống, thì cái stock này lên nó thì nhảy vô mua. Cho nên nó từ 10 đồng mà nó lên tới 45 đồng đó quý vị. Đây quý vị nhìn cái chart để mà tôi gửi đến quý vị. Đó, nó từ 10 đồng nha quý vị. Đây, một lần nữa để quý vị thấy. Tôi không nói gì mà không có bằng chứng hết đó quý vị. Vì thấy không? Từ hồi tháng 7 năm ngoái nó là 10 đồng, 12 đồng, 14 đồng. Bùng một cái khi mà Trump ra tranh cử mà bắt đầu, đùng một cái khi mà Trump bắt đầu được sẵn sàng là được Đảng Cộng Hòa đưa lên để mà đại diện đó quý vị, thì nó nhảy lên lúc đó đó. Khi mà Trump ra tranh cử nó bắt đầu vọt rồi đó nha. Như vậy vì sao quý vị? Đây là những người MAGA, những người không biết chơi thị trường chứng khoán, không biết, hiểu biết, nhảy vô đây bây giờ quý vị đó. Hôm nay nó xuống và tôi tin nha, tôi không dám chắc đoán là bây giờ đó là chắc tôi phải short sell đó quý vị. Tức là mình đoán là nó sẽ xuống 30 đồng, mình bỏ tiền vô, một thời gian nào đó nó xuống là mình trúng lớn, còn nó không xuống là mình thua. Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ xuống nữa. Tôi đoán ít bao giờ sai lắm nha quý vị. Nhưng mà có cái là tôi không dám chơi thôi. Thẳng là như vậy. Nhưng quý vị đừng có chơi rồi mai mốt thua đổ thừa tôi nha. Thì bây giờ, đổ quý vị thấy ngày hôm nay hôm qua nó xuống 5 đồng quý vị. 4 đồng 5 đồng. Hôm nay nó xuống thêm 2 đồng. Đồng 63, xin lỗi, đồng 63 rồi ngày mai, ngày mốt nó xuống dài dài. Đúng không? Ngày hôm nay coi nó xuống sao nha. Ngày hôm nay đó, quý vị không? Nó xuống thê thảm một ngày hôm nay đó, quý vị thấy không? Một ngày hôm nay đó, nó từ 47 đồng 45 cent, nó sụt xuống quý vị không? Nó sụt xuống cuối ngày, sắp cuối ngày rồi nè, cuối ngày rồi đó. Giờ này là cuối ngày rồi.
là nó còn có xuống 45 đồng 63 cent. Mới đầu vô quý vị không? Vô mua xạo cái từ từ nó bò xuống luôn. Tôi chơi stock rất là lâu năm quý vị, nhưng mà tôi không dám chơi nữa bởi vì nó làm cho mình điên đó quý vị. Nó cũng như mình cờ bạc 24/24 vậy đó, chẳng thà đi vô sòng bài đánh cái đi về, đúng không? Còn mà chơi stock á, có những người họ chơi hay chơi giỏi bởi vì họ bình tĩnh, họ biết kiềm chế. Còn những người như tôi không chơi được quý vị. Cho nên tôi bỏ từ lâu lắm rồi. Nhưng mà tôi chỉ để một số tiền về hưu, để trong đó chút đỉnh thôi để mà coi chơi chứ không có mua bán gì hết. Thì đó, quý vị thấy rõ ràng đúng không? Nó sẽ xuống nữa. Đến khi mà Trump bắt đầu lấy ra được, tôi không biết nó còn bao nhiêu nha. Chờ xem thử coi nó là ngày nào. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và bây giờ chúng ta, chị Tina, biểu tôi đọc cái gì đây? Chị Tina, chị có thể chat lên lại không? Tôi đọc cái gì? Ok, bây giờ tôi phải đi làm rồi quý vị, trễ rồi. Tôi phải chuẩn bị nhiều công việc lắm nha. Hôm nay tôi lên, tính là 2 giờ tới 3 giờ mà tôi lên hồi 1:30 đó quý vị. Chú Quốc có thể giải thích cái gì? Giải thích cái gì? Tôi không biết giải thích cái gì. Ok, bây giờ tôi đang đọc nè. Giải thích cái gì? Để tôi đang đọc thử coi. Alex Phạm kêu tôi giải thích cái gì? No, anh Alex Phạm, 79 triệu share này á, là đang có trong tay chưa có bỏ ra. Ok, 79, khi mà ông ta bỏ ra đó, ông ta bỏ vô á là thêm nữa đó. Ok, ông ta đang có giữ 79 triệu share của DWAC. Ok, nếu mà ông ta giữ như vậy, ông ta không bán ra thì nó vẫn là 45 triệu đồng. Nhưng mà nếu ông ta bán ra thì nó sẽ xuống. Bây giờ giải thích như vậy hiểu rồi phải không? Phải không? Alex Phạm hiểu chưa? Ông có sẵn trong tay rồi, nó chưa có tung ra thị trường chứng khoán. Khi mà nó tung ra rồi mà ông giữ như vậy á, thì cái giá nó vẫn là như vậy. Nhưng mà nếu ông bán á, thì cái giá nó sẽ tụt. Bây giờ tôi hiểu rằng Alex Phạm hiểu rồi đúng không? Tại vì nó nhớ đi, bây giờ đó, nguyên cái công ty này đó, như là Alex Phạm nó đúng, nó là 45 đồng 63 cent nhân cho những cái mấy trăm cái nhân lên tổng cộng nó, công ty này hiện giờ có giá trị khoảng 1 tỷ 7. Nhưng mà khi ông Trump nhảy vô á, thì cái giá trị nó sẽ lên 5 tỷ rưỡi. Bởi vì hiện giờ nó WAC là DWA là DWA. Khi mà ông Trump nhảy vô rồi đó, nó sẽ không còn là cái tên này nữa, nó là DJT. Và nhưng mà cái share của nó sẽ tăng lên thêm 79 triệu share nữa. Hiểu tôi nói rồi đúng không? Tôi đã tìm hiểu kỳ cái này tối hôm qua. Quý vị hiểu rồi đúng không? Ok, cho nên đó, khi mà nó đổi thành DJT đó thì nó sẽ có thêm những cái share đó. Và bây giờ đó, người nào khôn hồn thì bán. Và quý vị thấy họ đã bán. Họ không bao giờ bán một loạt hết nha quý vị. Bán một loạt cũng bị điều tra. Bởi vì nếu mà những người nằm trong cái board hay là những người mà biết những cái insider information mà bán một loạt á, thì là tiêu liền, là sẽ bị những cái người mà cổ đông mà ít phiếu họ kiện. Ít tiền cổ phiếu đó họ kiện. Cho nên phải bán từ từ. Quý vị xem thử tôi nói đúng không nha. Ngày mai nó có thể không xuống. Nhưng mà từ đây tới 3 tuần nữa. Rồi mà khi ông Trump mà nhập vô rồi đó, khi mà đổi thành DJT đó, thì người nào có dám cá là ông Trump trở thành tổng thống hay không? Dám cá thì giữ đó đi. Còn nếu mà ông Trump không thành tổng thống, quý vị biết rồi, bao nhiêu cái gì ông đụng vô đều tanh bành hết. Từ cái casino, đúng không? Từ bất cứ những gì ông ta làm để tanh bành. Thành ra phải khai bankruptcy tới 5 lần. Phải lường gạt người ta, phải thổi phồng tài sản mới tồn tại đến ngày nay. Tức là phải gian dối. Bây giờ biết ông Trump gian dối như vậy đó, thì có đợi đến khi mà ông Trump ông đổi thành DJT mới bán á, thì quá muộn màng đúng không quý vị? Cho nên ông Trump vẫn phải kiếm tiền để mà trả cái số nợ đó. Và khi mà ông ta bán được thì cái giá trị nó là bao nhiêu? Chúng ta chờ xem. Tôi đoán là nó sẽ xuống dưới 10 đồng. Đó quý vị. Tôi đoán là như vậy. Có thể tôi sai nhưng mà tôi nghĩ tôi đúng. Chờ xem nha quý vị. Bây giờ cảm ơn rất nhiều ha. Bây giờ chúng ta gặp lại vào trong chương trình tối nay. Xin chào tạm biệt. Và đây là cái kết quả hôm nay có 749 phiếu. Tại vì mình
Có chương trình quá hay đúng không quý vị? Lâu lâu tôi khen tôi cái được không? Và xin chào tạm biệt quý vị.